con trai Triệu Lệ Dĩnh, Phùng Thiệu Phong, những điều công chúng biết và những điều vẫn được giữ kín. Trong làng giải trí Hoa ngữ đầy biến động, mối tình giữa Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong từng tốn không ít giấy mực của truyền thông, nhưng điều khiến công chúng tò mò và dành nhiều sự quan tâm bền bỉ nhất chính là cậu con trai chung của họ, bé Tưởng Tưởng. Sinh ra trong một gia đình có cả bố và mẹ đều là những ngôi sao hạng A đình đám. Cuộc sống của Tưởng Tưởng ngay từ khi mới lọt lòng đã vướng vào ánh hào quang lẫn vô vàn ánh mắt tò mò từ dư luận. Tuy nhiên, đằng sau sự chú ý khổng lồ ấy là một bức tranh đối lập rõ rệt giữa những thông tin ít ỏi được hé lộ và những điều hoàn toàn được giữ kín trong vùng an toàn tuyệt đối. Những điều công chúng biết về cậu bé chỉ gói gọn trong vài mảnh ghép thưa thớt được gia đình chia sẻ hoặc các tay săn ảnh vô tình ghi lại. Người ta biết rằng Tưởng Tưởng chào đời vào tháng 3 năm 2019, là kết tinh tình yêu trong khoảng thời gian gắn bó ngắn ngủi nhưng đầy thịnh vượng của bố mẹ. Sau khi Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong thông báo ly hôn vào năm 2021, cả hai thống nhất cùng chia sẻ trách nhiệm nuôi dưỡng con. Dù bé chủ yếu sống cùng nhà nội tại Thượng Hải dưới sự chăm sóc tận tình của ông bà và Phùng Thiệu Phong để có môi trường sinh hoạt ổn định, Triệu Lệ Dĩnh vẫn liên tục di chuyển giữa các lịch trình quay phim dày đặc để đưa đón con đi chơi, tranh thủ từng khoảng thời gian rảnh rỗi bên cậu bé. Thỉnh thoảng, hình ảnh Tưởng Tưởng xuất hiện trên mạng xã hội thông qua góc quay lén từ xa của paparazzi hoặc một vài khoảnh khắc hiếm hoi do chính Triệu Lệ Dĩnh chia sẻ. Qua đó, công chúng biết được cậu bé sở hữu vóc dáng cao ráo, năng động, tính cách tinh nghịch và vô cùng quyến luyến cả bố lẫn mẹ. Dù đã đường ai nấy đi, Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh vẫn duy trì mối quan hệ văn minh, không ít lần cùng xuất hiện chung trong một khung hình để đưa con đi ăn uống hay vui chơi, thể hiện sự đồng lòng tuyệt đối trong việc tạo ra một môi trường trưởng thành lành mạnh cho con. Thế nhưng, những gì công chúng không biết lại lớn hơn rất nhiều. Điều được giữ kín tuyệt đối chính là gương mặt trực diện và cuộc sống đời thường riêng tư của Tưởng Tưởng. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong luôn nhất quán trong việc bảo vệ diện mạo của con trước ống kính truyền thông. Bất kỳ bức ảnh nào đăng tải đều được che mờ mặt cẩn thận. Những thông tin chi tiết như trường học, bạn bè hay các hoạt động ngoại khóa hàng ngày của cậu bé đều nằm ngoài tầm với của dư luận. Đây không chỉ là sự cẩn trọng thông thường mà là một quyết định chiến lược của cả hai ngôi sao nhằm bảo vệ con khỏi những áp lực vô hình từ danh xưng con của người nổi tiếng, giúp Tưởng Tưởng có một tuổi thơ bình yên và tự do phát triển như bao đứa trẻ khác. Sự kiên định trong việc đặt ra ranh giới rõ ràng với truyền thông cũng phản ánh triết lý làm cha mẹ vô cùng hiện đại và văn minh của cả hai nghệ sĩ. Thay vì biến con thành công cụ thu hút truyền thông hay kéo lại sức hút cá nhân, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong chấp nhận đối mặt với vô số tin đồn thất thiệt để giữ trọn sự yên bình cho Tưởng Tưởng. Việc không công khai diện mạo hay chi tiết đời sống của cậu bé giúp Tưởng Tưởng tránh xa khỏi những sự so sánh vô nghĩa, áp lực về ngoại hình hay những kỳ vọng quá đỗi nặng nề từ những người xa lạ trên mạng xã hội. Nhìn vào cách cặp đôi ứng xử sau ly hôn, dư luận càng nhận ra rằng Tưởng Tưởng chính là nhịp cầu nối giúp họ duy trì sự tôn trọng lẫn nhau. Không hề có những cuộc tranh chấp công khai, những lời trách móc hay sự bất đồng trong cách giáo dục, thay vào đó là sự phân chia hợp lý về mặt thời gian và trách nhiệm. Khi một người bận rộn với các dự án phim ảnh lớn, người còn lại sẽ chủ động thu xếp công việc để ở bên con, tạo nên một điểm tựa tinh thần vững chắc dù gia đình không còn trọn vẹn dưới một mái nhà. Chính nhờ sự bao bọc tinh tế và kỷ luật ấy, Tưởng Tưởng vẫn đang lớn lên trong tình yêu thương trọn vẹn của cả bố lẫn mẹ. Những điều công biết có thể chỉ là vài bức ảnh chụp từ xa hay những thông tin điểm xuyết trên báo chí, nhưng điều quan trọng nhất mà họ cảm nhận được chính là sự bình yên trong ánh mắt và nụ cười của cậu bé. Và có lẽ, khoảng trống của những điều chưa biết ấy lại chính là món quà lớn nhất mà Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong dành tặng cho con trai trên hành trình trưởng thành của mình. Trải qua thời gian, câu chuyện về Tưởng Tưởng không chỉ đơn thuần là việc bảo vệ sự riêng tư cho một đứa trẻ, mà còn trở thành bài học sâu sắc về góc nhìn và thái độ của dư luận dành cho con cái của người nổi tiếng. Trong một môi trường giải trí khắt khe, nơi mọi ngóc ngách đời tư đều có thể bị mổ xẻ và thương mại hóa, sự kiên định của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã tạo nên một chuẩn mực mới về lòng bao bọc của cha mẹ. Công chúng giờ đây dần chuyển từ sự tò mò hiếu kỳ sang niềm tôn trọng đối với ranh giới riêng tư mà cặp đôi đã dày công dựng lên. Sự trưởng thành của cậu bé Tưởng Tưởng trong tương lai chắc chắn vẫn sẽ thu hút ánh nhìn từ truyền thông, nhưng điều cốt lõi giúp cậu giữ được sự cân bằng chính là nền tảng tình cảm vững chắc mà cả bố lẫn mẹ đang vun đắp từng ngày. Nhìn vào cách Triệu Lệ Dĩnh gác lại công việc bận rộn để đồng hành cùng con, hay cách Phùng Thiệu Phong tạo dựng một không gian sống yên bình tại Thượng Hải, có thể thấy tình yêu thương dành cho con cái vượt lên trên mọi rào cản và rạn nứt trong quá khứ. Sau tất cả, những gì công chúng biết chỉ là phần nổi của tảng băng trôi, còn những điều được giữ kín mới chính là phần sâu sắc và giá trị nhất. Chính khoảng không gian riêng tư được bảo vệ nghiêm ngặt ấy sẽ là lớp lá chắn giúp Tưởng Tưởng tự do khám phá thế giới, định hình bản thân mà không bị bóng lớn từ sự nổi tiếng của bố mẹ đè nặng lên đôi vai. Mối quan hệ văn minh sau chia tay của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong cũng trở thành hình mẫu ứng xử lý tưởng trong thế giới showbiz vốn nhiều thị phi. Thay vì biến cố gia đình thành những cuộc tranh cãi dai dẳng hay tạo ra sự rạn nứt tâm lý cho trẻ nhỏ, họ lựa chọn đối thoại và đặt lợi ích của Tưởng Tưởng lên hàng đầu. Điều này giúp cậu bé lớn lên trong một không gian đầy đủ sự ấm áp,
nơi sự chăm sóc không bị gián đoạn hay suy giảm bởi những quyết định cá nhân của người lớn. Đáng chú ý, quyết định giữ kín đời tư của con không làm gia tăng sự xa cách giữa nghệ sĩ và người hâm mộ, mà ngược lại, còn giúp hình ảnh của cả hai trở nên đẹp đẽ hơn trong mắt công chúng. Khán giả nhận ra rằng đằng sau danh tiếng, ánh hào quang và những hợp đồng quảng cáo đắt giá, cả Triệu Lệ Dĩnh lẫn Phùng Thiệu Phong đều là những người cha, người mẹ hết mực yêu thương con, sẵn sàng làm tất cả để bảo vệ tuổi thơ bình yên cho con mình. Quyết định bảo vệ Tưởng Tưởng khỏi ánh đèn sân khấu chính là hành động thiết thực nhất thể hiện trách nhiệm nuôi dạy con. Khi những điều riêng tư được giữ trọn vẹn trong vòng tay gia đình, cậu bé sẽ có đầy đủ khoảng trống để lớn lên một cách tự nhiên, tự do khám phá ước mơ và định hình tương lai mà không bị ràng buộc bởi sự chú ý hay áp lực từ công chúng. Cuối cùng, sự riêng tư không phải là một bức tường ngăn cách giữa nghệ sĩ và công chúng, mà là một minh chứng cho tình yêu thương và sự trưởng thành của những người làm cha làm mẹ. Khi nhìn vào hành trình trưởng thành của Tưởng Tưởng trong sự bao bọc bình yên ấy, khán giả không còn cảm thấy tò mò hay mong muốn xơi mổ đời tư, mà thay vào đó là sự trân trọng dành cho lựa chọn đầy nhân văn của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong. Theo thời gian, đứa trẻ nào rồi cũng sẽ lớn lên và tự viết nên câu chuyện của riêng mình. Sự bảo vệ nghiêm ngặt ở thì hiện tại chính là bệ phóng vững chắc nhất, trao cho Tưởng Tưởng sự tự do và quyền tự quyết định cuộc đời khi cậu bé trưởng thành. Những gì công chúng được biết có thể dừng lại ở những mảng ký ức đẹp đẽ, nhẹ nhàng, nhưng những điều được giữ kín mới là kho tàng vô giá giúp cậu bé vững bước vào đời mà không bị cái bóng khổng lồ từ danh tiếng của bố mẹ che khuất. Cách bảo vệ con của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong còn gửi đi một thông điệp mạnh mẽ đến cộng đồng mạng về văn hóa ứng xử trực tuyến. Trong thời đại số, khi việc chia sẻ đời tư trở nên quá dễ dàng, quyết định chủ động tạo ra khoảng trống an toàn cho con trẻ là minh chứng rõ nét cho sự trưởng thành và tinh tế của người làm cha mẹ. Sự tôn trọng mà khán giả dành cho họ không chỉ đến từ tài năng nghệ thuật hay danh tiếng, mà còn từ chính cách họ ưu tiên sự bình yên của con cái lên trên sự tò mò của số đông. Chính nhờ sự đồng lòng và nhất quán đó, Tưởng Tưởng có thể lớn lên một cách tự do, hồn nhiên đúng với lứa tuổi của mình. Cậu bé không phải sống dưới cái bóng áp lực hay ánh đèn sân khấu, mà được trải nghiệm một tuổi thơ trọn vẹn, bình dị như bao đứa trẻ khác. Những khoảnh khắc hậu trường hay những chuyện riêng tư được giữ kín sẽ mãi là vùng ký ức êm đềm, giúp cậu vững vàng tự tin bước vào tương lai bằng chính đôi chân của mình. Hơn cả một hành động bảo vệ đơn thuần, sự đồng lòng giữa Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong trong cách nuôi dạy Tưởng Tưởng còn góp phần thay đổi tích cực nhận thức của cộng đồng mạng. Trong thời đại kỹ thuật số, nơi ranh giới giữa đời tư và sự riêng tư dễ dàng bị xóa mờ, hành động đặt sự an toàn và trải nghiệm thơ ấu của con lên trên áp lực dư luận là một lựa chọn đầy trách nhiệm. Sự ủng hộ, tôn trọng từ người hâm mộ không chỉ đến từ tài năng xuất chúng trên màn ảnh của hai nghệ sĩ, mà còn đến từ cách họ làm cha, làm mẹ bằng tất cả sự thấu hiểu và tinh tế. Nhờ lớp rào chắn vững chắc ấy, Tưởng Tưởng được trọn vẹn sống đúng với lứa tuổi của mình, tự do khám phá thế giới xung quanh mà không chịu bất kỳ gánh nặng nào từ danh tiếng của gia đình. Những khoảnh khắc sinh hoạt thường nhật, sự chăm sóc âm thầm từ bố mẹ sẽ trở thành khoảng ký ức ấm áp, tiếp thêm sự tự tin để cậu bé vững bước vào tương lai bằng chính năng lực và bản lĩnh cá nhân. Sự riêng tư được giữ gìn cẩn thận ấy không chỉ giúp Tưởng Tưởng sống một cuộc đời êm đềm, mà còn dạy cho cậu bé bài học vô giá về giá trị bản thân độc lập với danh tiếng của gia đình. Trong tương lai, khi bước vào độ tuổi trưởng thành và tự mình đưa ra các lựa chọn, cậu bé sẽ không phải gánh chịu cái bóng hay áp lực từ thành công lẫy lừng của bố mẹ. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã chủ động gieo những hạt mầm bình yên để con trai có thể tự do phát triển theo cách riêng, vững vàng đối mặt với thế giới bằng chính thực lực và bản lĩnh cá nhân. Nhìn lại toàn bộ chặng đường, hành trình nuôi dạy Tưởng Tưởng chính là điểm sáng đẹp đẽ nhất trong mối quan hệ giữa hai nghệ sĩ. Những điều công chúng biết chỉ là các lát cát nhỏ trên truyền thông, nhưng những điều được giữ kín mới thực sự là tấm lá chắn che chở cho tâm hồn đứa trẻ. Sự kết hợp giữa tinh thần trách nhiệm, tình yêu thương vô điều kiện và tư duy ứng xử văn minh đã giúp Tưởng Tưởng có một mái ấm tinh thần trọn vẹn, trở thành hành trang quý giá nhất đồng hành cùng cậu trên mọi chặng đường đời phía trước.